Các bạn thân mến, trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn về testing process và tại sao mình phải tuân thủ quy trình test để đảm bảo tiến độ của dự án. Thì bất kỳ một lĩnh vực nào để đảm bảo quá trình vận hành một cách hiệu quả, tiết kiệm nguồn lực và chi phí thì thiết kế ra một quy trình chặt chẽ là một phương thức để giúp cho dự án của chúng ta hoàn thành đúng mục tiêu và đúng thời điểm. Trong project cũng có quy trình và trong project của mình sẽ có phần testing. Tất nhiên, testing cũng có quy trình riêng nhưng phải đảm bảo đi theo đúng quy trình của project. Thì trong slide này, cái testing process của mình có 6 giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là planning, giai đoạn thứ hai đó chính là analysis, giai đoạn thứ ba test design, giai đoạn thứ tư là implementation, giai đoạn thứ năm là execution và giai đoạn thứ sáu là completion. Và từng cái giai đoạn này cần phải liên kết chặt chẽ với nhau thì mình còn gọi là cái traceability. Ví dụ như là bây giờ mình muốn biết được là cái test case nó đến từ requirement nào thì mình phải có cách để mình truy xuất nó. Và trong một quá trình testing process như thế này, mình phải thường xuyên đánh giá lại xem rằng là cái quá trình, cái quy trình của mình nó đang đi đúng hay không. Thì mình còn gọi là monitoring và control. Thì bây giờ mình sẽ giải thích cho các bạn từng giai đoạn của testing process. Thì giai đoạn đầu tiên mình sẽ gộp chung hai cái. Thứ nhất là planning và analysis. Tại vì trong quá trình mà mình phân tích requirement của khách hàng thì mình cũng có đủ thông tin để mình viết ra một cái test plan cũng như là một cái test strategy. Thì trong cái giai đoạn này trong cái test plan của mình cần đề cập những vấn đề sau. Thứ nhất là những cái function nào, những cái chức năng nào mình cần tập trung cho cái project của mình và mình có apply ứng dụng cái việc mà non-functional testing hay không, và cái hướng testing của mình là gì, thì mình sẽ ứng dụng những cái loại testing nào cho project của mình, và ngoài ra mình sẽ dùng những cái tool nào để support cho cái việc testing project, và những cái tài liệu mình cần tham chiếu tới, cũng như là cái test environment, những cái environment nào mình sẽ test cho cái project của mình, hoặc là những cái risk, những cái dự phòng và những cái test schedule, gọi là thời gian để mình thực hiện cái việc test của mình từ thời gian nào đến thời gian nào. Thì những cái thông tin này mình còn gọi là cái entry hoặc là exit criteria. Thì exit criteria thì là cái đầu ra của cái test report của mình, cái test plan của mình là gì, là mình phải đảm bảo được rằng là cái sản phẩm của mình, cái ứng dụng của mình nó phải đảm bảo đúng yêu cầu của khách hàng và không có lỗi gì xảy ra. Thì bây giờ sau khi mình có được cái test plan, test strategy rồi thì mình sẽ thực hiện cái việc là test design. Thì trong cái giai đoạn mà test design như thế này thì mình cần phải xác định được, mình phải có cách để làm sao mình truy xuất được cái test case này đến từ test requirement nào. Và trong cái quá trình mà mình phân tích cũng như là viết test design thì mình có thể tìm ra những cái lỗi, ví dụ những cái thông tin không chính xác, hoặc là có cái vấn đề gì đó mà mình cảm thấy nghi ngờ và mà bị thiếu chẳng hạn, thì khi đó mình cần phải check lại với project manager cũng như là với khách hàng để mình có thể điều chỉnh lại kịp thời. Thì cái giai đoạn này mình còn gọi là static testing. Thì trong câu hỏi ISTQB cũng có một số câu hỏi là static testing là gì, thì các bạn chỉ cần biết rằng là static testing là cái giai đoạn mà mình phân tích requirement cũng như là mình design test case cho cái project của mình. Và cái giai đoạn thứ tư là giai đoạn implementation. Thì ở cái giai đoạn này là mình sẽ chuẩn bị requirement cũng như là mình set up data để mình sẵn sàng cho cái việc test của mình. Sau khi mình đã chuẩn bị data cũng như environment rồi thì mình sẽ thực hiện, cũng như là developer đã thông báo cho mình là ok, cái function đó đã sẵn sàng testing, thì mình sẽ thực hiện cái việc testing của mình dựa vào cái bộ test case mình đã design trước đó. Thì ở cái giai đoạn execution này mình còn gọi là dynamic testing. Thì trong ISTQB cũng có câu hỏi dynamic testing là gì, thì dynamic testing đó chính là giai đoạn mà mình thực thi cái việc test của mình dựa trên cái bộ test case mình đã design trước đó. Và giai đoạn cuối cùng là giai đoạn completion. Thì giai đoạn completion là cái giai đoạn mà sau khi trong quá trình mà mình execution mình có thể tìm ra những cái lỗi và mình report, mình báo cáo lại cho bên project. Thì sau khi mình báo cáo thì mình phải assign lại cho developer để họ có thể fix. Và cái giai đoạn completion này mình phải đảm bảo là những cái bộ test case mình đã execution, mình đã test, nó phải pass, nó phải không có lỗi, và nếu mà có lỗi thì đã được fix rồi. Và cái người test manager này phải tổng hợp lại cái test report để mình báo cáo cho khách hàng cũng như là các bên liên quan của bên project. Thì đây là một cái testing process mình hy vọng là các bạn có thể hiểu và có thể apply cho cái project của mình. Thì mình tùy vào
từng project mình có thể linh động ha, cái giai đoạn nào mình có thể kết hợp, ví dụ như là giai đoạn mà execution và implementation mình có thể kết hợp với nhau đó, để cho nó rút ngắn cái quy trình của mình, chứ mình không không cần thiết mình phải theo bài vở như thế này. Và đây là cái testing process mà mình muốn chia sẻ cho các bạn. Và xin chào và hẹn gặp lại.